bay tợ kiểu bay tợ vẫn như thế bay tợ cái lớn đấy này bay ớt đất chứ ôi mình sẽ cắt đây nha thôi chị luôn đây kia rồi ngay đây rom ba anh thì tôi để play chứ ok vậy nó khá nữa mình là khi chúng ta tiên đấy rồi nó đứng lại con nhưng cái chuyện đó rồi nó như là hay ông tin chứ đau tiền ta đau tiền đau tiền rồi là các bạn đi nếu mà đi đau tiền chắc là sẽ cái mà trong xua pu đây là sao một lối một to rồi để cho nó chừng rồi rồi chị coi đấy cái này oi thơ biết mà oi xí biết cô à cô quay nhá quay nhá quạt chân đấy ba có cái lô thì cái lô xí này thế nó xí mớ thì sống à lắc lắc à thì chưa đâu cho mình một nó giờ đâu giờ bao bao này tôi ăn cái đó nên tôi cái này để dương cả sau đó năm coi đấy tiền xin cho bài rồi sắp đó hay vẫn like video mình YouTube cắt của nó vô này đâu rồi tay chỉ đánh bà nè lên like có được lên đang lên đây anh em tăng tình chất nó là dành plan vô thì nó cái nào bị nhóm đó ông ai rồi mình đi cái nào bị lại chuyện đây á
มาได้แล้วทานเมียนนะรับได้ทีเดียวอะไรมาไปสิไงทำยังไงในมอก็ไปอัดมาสิเก๋จริงវាចូល3 ទឹក 3 ហ៊ុនហ្នឹង3 ទឹកឡាន ตามได้เติมติดเลย ที่มาฉลาดจะแบบมีจุดพร้อมจะโชว์ไม้จะได้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ